đời cũ có bóng che, bóng che che thôn nghèo. Đường xưa lời cũ có anh chăn soi đường đi. Đường xưa lời cũ có tiếng ca trên sông. Mới giờ tới. Muốn nói gì nói đi. Muốn nói gì nói đi. Không, đừng muốn nói gì nói đi. Muốn nói gì nói đi. Bây giờ em biết nói gì quan trọng là mà có tiếng nói là không nhắn đâu. Không nhắn đâu. Là đâu kìa. Anh Đúc. Nói đi. Quay đó coi tôi gã nước ngoài được không? Quay vợ tôi kìa. Còn nếu chừng nào mà tới em thì anh nói là giờ tới mình đứng thì em nói là thà là anh em đối diện với nhau. Anh cứ dùng quá đi. Anh vô. Tao bún đó. Em cũng vậy đó. Cứ tính em nó. Chẳng thà nói điện thoại đi. Nói gì với mẹ đi. Xong rồi đi làm chuyện khác. Trực tiếp mẹ đi. Làm gì? Ừ, trực tiếp đi. Mấy anh em tôi sáng giờ nghĩa là uống quá là quần quật luôn à. Anh với anh Đức là mới đến đây. Mà vô ông hậu ông đứng đứng. Anh nói cho hải dạ đó mà nói cho hà thôi. Đứng bên bên không với tôi. Ví dụ như giữa theo em thì anh ấy thôi giờ. Ví dụ như anh nói là quay ai cho quay ổng không? Vừa ổng ra. Vừa ổng trong hình đó có ổng không à? Ổng ơi, đừng có quay em hết. Không, cái hình là vậy đó, chừa là cái hình chừa. Vừa ổng trong hình. Dạ sao? Quay lại hết lên, lại đi. Lại đi có quen đụng rồi có thương mại không? Ok, lại lên đi. Được còn. Dạ số kèn tính số kèn có ai số không? Vô lớn tuổi cho ông ngư. Nhưng mà anh về bên chợ Hà Quỳnh không? Coi như lúc mà anh buồn không? Anh lấy nghĩa là cái phim này anh xem gì? Nghĩa là quê về quê á. Anh đúng anh qua đây anh quay ngược qua đây đặng thấy cậu mới được. Ờ trừ ổng ra. Nãy giờ quay cái gì không à. Nó đâu biết rồi. Trừ ổng ra. Đừng quay ra hết á. Thấy ổng à. Ở đâu quản. Vô ra quản cậu. Đây đây đó, đây đây được. Anh sao? Dạ. Nên là em nói tôi là cái mốc mà. Chừng nào tới tôi rồi mới rồi bắt đầu. Đúng rồi, đứng xuống đầu tiên rồi. Đây nè. Tôi anh quay xong đi rồi em dẫn anh vô ngồi luôn em hỏi đường xưa lối cũ có mẹ tôi rung rung trong hồn quan lòng ta thương nhớ nhớ đến tôi lòng khóc đi tìm con khi tôi về nghẹn ngào trong nắng thường gặp mẹ tôi rưng rưng đơn đón con về nào ngờ mẹ tôi ra đi bên kia cuộc đời không lời biệt ly cuối cùng trước khi vẫn kỳ chạy lòng thương nhớ những phút xưa qua quá rồi lạnh lùng tưởng nhớ bóng dáng ai sâu trong hồn tôi đường xưa con đó.